HTC trở thành ánh sáng của Android bắt đầu từ việc phản bội Microsoft, nhưng sau đó tại sao hãng lại sụp đổ thảm hại như vậy? Đây mới là điều thú vị hơn. Ban đầu, HTC nhờ sản xuất thiết bị cầm tay cho Microsoft mà trở thành nhà máy gia công Windows lớn nhất thế giới, từng độc chiếm tới 80% thị phần, nhưng HTC không muốn mãi làm nhà gia công nên đã thành lập một thương hiệu riêng mang tên Dopad, làm vỏ bọc cho mình. Trong vòng vài năm ngắn ngủi, Dopad cho ra mắt nhiều mẫu điện thoại kinh điển. Theo lẽ thường, Dopad lẽ ra phải ngày càng phát triển, nhưng đáng tiếc thay, năm 2007 đã đến. iPhone, chiếc điện thoại thay đổi thế giới ra đời. Sự xuất hiện của nó khiến toàn bộ ngành di động cảm thấy nguy cơ cận kề. Các hãng sản xuất điện thoại, ai nấy đều ráo riết nghiên cứu smartphone của riêng mình. HTC vốn là nhà gia công, nên có sẵn lợi thế tự nhiên trong việc phát triển và sản xuất điện thoại. Chỉ 5 tháng sau khi iPhone đời đầu ra mắt, HTC đã tung ra HTC Talk, chiếc điện thoại đầu tiên khắc logo HTC, đánh dấu sự kết thúc của thời kỳ Dopad và mở ra kỷ nguyên HTC. Chiếc điện thoại đầy tham vọng này vẫn tiếp tục sử dụng hệ điều hành Windows Mobile 6.0 của Microsoft. Nó sở hữu màn hình LCD 2,8 inch đa điểm cảm ứng, camera 2 megapixel hỗ trợ tự động lấy nét, những thông số rất ấn tượng vào thời điểm đó. Dù không thể sánh ngang iPhone, nhưng so với Nokia thì đã quá đủ. Ngay sau đó, HTC liên tục tung ra hàng loạt sản phẩm như Talk Pro, Talk HD và gây tiếng vang lớn. HTC thậm chí còn được tạp chí Business Week bình chọn là công ty công nghệ lớn thứ 3 thế giới. Trong lúc đó, Microsoft cũng rất vui mừng vì HTC đã giúp Windows Mobile gia tăng thị phần. Khi Microsoft bắt đầu cảm thấy mình có thể vươn lên để tranh đấu với iOS, thì HTC lại bị Google dụ dỗ. Tháng 11 năm 2007, Google thành lập Liên minh di động mở, mời 34 công ty tham gia nhằm đẩy nhanh quá trình phổ biến hệ điều hành Android. HTC khi đó là một trong số ít những công ty có khả năng thiết kế và sản xuất smartphone nhanh chóng, nên đương nhiên trở thành khách mời danh dự. HTC cũng không làm Google thất vọng, chưa đầy một năm sau, họ đã cho ra đời chiếc điện thoại Android đầu tiên trên thế giới, HTC Daydream, còn gọi là HTC G1. HTC Daydream được cài sẵn Android 1.0, dùng vi xử lý của Qualcomm, màn hình 3,17 inch, thiết kế kết hợp cảm ứng toàn phân và bàn phím vật lý. Ngày nay nhìn lại thì nó có vẻ bảo thủ, nhưng hoàn thành quan trọng hơn hoàn hảo. HTC Daydream không chỉ là cột mốc khởi đầu của đế chế Android, mà còn là bước ngoặt đưa HTC lên đỉnh cao. Chiếc điện thoại này ngay khi mở bán đã cháy hàng, riêng lượng đặt trước đã lên tới 1,5 triệu máy. Cùng với sự thành công của HTC, trên thị trường dần lan truyền một tin đồn rằng HTC không còn đặt niềm tin vào hệ điều hành của Microsoft nữa và có thể sẽ chuyển hẳn sang Android. Điều này khiến HTC phải vội vàng lên tiếng phủ nhận, không có chuyện đó, đừng đoán mò. Nhưng rồi ngay sau đó, HTC tung ra 9 mẫu điện thoại mới, trong đó có tới 8 mẫu chạy Android, chỉ duy nhất một mẫu dùng Windows Mobile, hành động luôn chân thật hơn lời nói. Có HTC là trợ thủ đắc lực, Android phát triển mạnh mẽ. Trong giai đoạn đó, Google tặng quà cho khách hàng toàn là điện thoại HTC. Không chỉ vậy, Google còn giao cho HTC một nhiệm vụ lớn hơn, sản xuất điện thoại cho chính Google. Để thúc đẩy hệ sinh thái Android, Google quyết định tự mình tham gia vào cuộc chơi. Tháng 1 năm 2010, Google chính thức ra mắt chiếc điện thoại đầu tiên của mình, Nexus One, máy chạy hệ điều hành Android 2.1, sử dụng vi xử lý Qualcomm, có RAM 512 MB và bộ nhớ trong 4 GB, màn hình AMOLED 3,7 inch, hoàn toàn vượt trội so với iPhone 3GS. Đặc biệt, Nexus One phá vỡ truyền thống khi loại bỏ hoàn toàn các phím bấm vật lý ở mặt trước, chuyển sang điều khiển cảm ứng toàn bộ. Chiếc điện thoại này sở hữu cấu hình cực mạnh vào thời điểm đó, trở thành tiêu chuẩn mẫu cho các thiết bị Android trong tương lai và giúp các hãng sản xuất có định hướng rõ ràng về thiết kế smartphone chạy Android. Đằng sau Nexus One, người đóng góp lớn nhất chính là HTC. HTC không chỉ tham gia thiết kế mà còn là nhà sản xuất độc quyền cho mẫu điện thoại này. Vào thời điểm đó, quan hệ giữa Google và HTC thân thiết đến mức khiến Microsoft phải chạnh lòng, đánh mất một đối tác quan trọng như HTC. Microsoft buộc phải tìm kiếm những đối tác mới và sau này, Nokia đã lọt vào tầm ngắm của Microsoft. Chi tiết hơn về câu chuyện này có thể xem trong video của tôi về Nokia. Còn HTC thì sao? Nó thực sự xứng đáng với danh hiệu ánh sáng của Android. Sau khi HTC G1 ra mắt, HTC tiếp tục tăng tốc và nhanh chóng trình làng G2 và G3. Trong đó, HTC G3 đã tạo nên một cơn sốt lớn vào thời điểm đó, với thiết kế cầm nhô đặc trưng, vi xử lý Qualcomm, màn hình 3,2 inch hỗ trợ cảm ứng đa điểm, tính năng thu phóng trang web và phát video toàn màn hình. G3 trở thành một thiết bị tiên phong. Nhưng điều đặc biệt nhất của G3 chính là việc lần đầu tiên, HTC trang bị giao diện tùy chỉnh HTC Sense UI, cho phép người dùng tự do sắp xếp biểu tượng trên màn hình chính. Thiết kế thẩm mỹ của HTC Sense UI thậm chí còn vượt trội so với iPhone 3GS lúc bấy giờ, và tất nhiên đẹp hơn nhiều so với giao diện Android gốc. HTC tiếp tục phát huy thành công này và nâng cấp dòng sản phẩm lên thế hệ thứ 7, HTC G7. Đây là chiếc điện thoại đã làm mưa làm gió trên thị trường, nhờ hiệu năng mạnh mẽ và trải nghiệm người dùng tuyệt vời. HTC chính thức bước ra ánh sáng, lần đầu tiên cái tên HTC được đông đảo người tiêu dùng ghi nhớ.
Lúc này, HTC đang ở thời kỳ hoàng kim, số lượng xuất xưởng cả năm đạt 24,6 triệu máy, tăng 111% so với năm trước. Thậm chí, tại thị trường Mỹ, HTC đã vượt mặt cả Apple và BlackBerry. Điều không ai ngờ tới, một công ty xuất thân từ gia công như HTC lại có thể đấm bay Apple, đá văng Nokia để trở thành ngôi sao của làng smartphone. Nhưng rồi, lại đến phần tuy nhiên quen thuộc, ngay khi HTC G7 trở thành hiện tượng, HTC cũng bắt đầu gặp phải một loạt rắc rối, mà không chỉ là một rắc rối, mà là rất nhiều rắc rối. Hãy theo dõi tôi để cùng tìm hiểu trong phần tiếp theo, HTC đã rớt khỏi đỉnh cao như thế nào. Là lá cờ đầu của hệ sinh thái Android, HTC chính là công thần lớn nhất trong sự trỗi dậy của nền tảng này, khi Nokia vẫn đang cố chấp với Symbian, còn Samsung thì lưỡng lự chưa quyết. HTC đã dũng cảm đứng lên, chấp nhận đánh đổi việc đắc tội với đàn anh Microsoft để từ bỏ Windows Mobile và đặt cược vào Android. Tuy nhiên, khi Samsung và Motorola hoàn toàn gia nhập phe Android, tiếng nói của HTC trong hệ sinh thái này dần suy giảm. Quan trọng hơn, HTC còn tự phát triển giao diện trên UI, được người dùng đánh giá cao hơn cả Android gốc. Điều này khiến Google không hài lòng. Vì vậy, chiếc điện thoại Nexus thứ hai của Google không còn được giao cho HTC sản xuất nữa, mà thay vào đó là Samsung. Không chỉ giành lấy đơn hàng của HTC, Samsung còn giở trò cắt nguồn cung. Ai cũng biết màn hình của Samsung rất mạnh. HTC G7 sử dụng màn hình AMOLED của Samsung và đã tạo nên kỷ lục bán được hơn 10 triệu máy trong vòng 4 tháng. Nhưng đúng vào lúc G7 chuẩn bị vươn tới đỉnh cao mới, Samsung bất ngờ cắt nguồn cung màn hình, với lý do dòng Galaxy của họ cũng đang thiếu màn hình, buộc HTC phải chịu thiệt. Samsung vốn đã là ông lớn trong thời kỳ điện thoại phổ thông, với thương hiệu Anycon mà ai cũng biết, khi bước vào kỷ nguyên smartphone, họ học theo Apple, tung ra dòng sản phẩm cao cấp Galaxy, vốn là đối thủ cạnh tranh trực tiếp với HTC. Vì vậy, việc Samsung cắt nguồn cung màn hình của HTC cũng là điều dễ hiểu. Trước tình cảnh này, HTC chỉ còn cách tìm đến Sony để lấy màn LCD thay thế tạm thời ứng phó. Chiều rút củi đáy nồi này của Samsung không chỉ khiến HTC tổn thương nặng nề, mà còn khiến toàn bộ chuỗi cung ứng nhận ra tầm quan trọng của việc có nhiều nhà cung cấp linh kiện thay thế. Tất nhiên, đây là câu chuyện của sau này, nếu có dịp, sẽ có một tập riêng, nói về chuyện chiếc ghế ông trùm Android chưa bao giờ là vị trí dễ ngồi. HTC không chỉ bị Samsung chơi xấu, mà còn phải đối mặt với đòn tấn công từ Apple. Tháng 3 năm 2010, Apple kiện HTC vi phạm 20 bằng sáng chế của mình, không chịu khuất phục. HTC lập tức chi 300 triệu đô la Mỹ để mua lại bằng sáng chế từ một công ty khác, rồi phản kiện Apple vi phạm 5 bằng sáng chế của mình. Nhưng rõ ràng Apple đã có sự chuẩn bị kỹ càng, HTC thua kiện, dẫn đến việc điện thoại của họ bị cấm bán tại Mỹ. Không còn cách nào khác, HTC buộc phải ký một thỏa thuận cấp phép bằng sáng chế kéo dài 10 năm với Apple để giải quyết tranh chấp. Nhưng liệu mọi chuyện có dừng lại ở đó không? Hoàn toàn không, đây mới chỉ là khởi đầu. Sau khi Apple mở màn, hàng loạt công ty khác, bao gồm cả Nokia, cũng bắt đầu kiện HTC vi phạm bằng sáng chế. Đáng chú ý, ngay cả Microsoft, người anh em cũ của HTC cũng tham gia. Trong kinh doanh, không có bạn bè vĩnh viễn, chỉ có lợi ích vĩnh viễn. HTC đã phản bội Windows Mobile để chạy theo Android, nên khi Microsoft ra tay kiện, họ cũng không hề nương tay. Không có gì bất ngờ, HTC lại một lần nữa thua kiện. Từ đó về sau, mỗi chiếc điện thoại HTC bán ra đều phải trả cho Microsoft 5 đô la Mỹ tiền phí bản quyền. Chỉ trong vòng 2-3 năm ngắn ngủi, HTC đã bị kiện không dưới 5 lần, tiêu tốn hơn 2 tỷ đô la Mỹ để giải quyết các vụ kiện tụng, vô cùng lao đao. Sau bao thăng trầm, HTC tiếp tục chật vật tiến về phía trước và cuối cùng, vào ngày 6 tháng 4 năm 2011, giá cổ phiếu của HTC đạt mốc 1.200 đài tệ, đưa giá trị thị trường của công ty tăng vọt lên 33,5 tỷ đô la Mỹ. Vượt qua cả Nokia và BlackBerry, trở thành công ty điện thoại có giá trị thị trường lớn thứ hai thế giới. Cả năm đó, HTC xuất xưởng được 43 triệu chiếc điện thoại, thị phần toàn cầu đạt 9,1% trong giới kinh doanh Đài Loan, thậm chí còn lưu truyền câu nói, sinh con trai thì phải như Trương Trọng Mưu, sinh con gái thì phải như Vương Tuyết Hồng, đưa HTC lên ngang hàng với TSMC, nhưng rõ ràng, HTC không thể có nền tảng vững chắc như TSMC để duy trì vị thế lâu dài. Sau khi lên đến đỉnh cao, điều chờ đón HTC chỉ còn là con đường xuống dốc. Chỉ trong vòng 1 năm, thị phần của HTC bị cắt giảm một nửa, doanh số cả năm giảm 11 triệu máy. Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là các vụ kiện liên tục đã ảnh hưởng đến doanh số, nhưng đó không phải nguyên nhân cốt lõi. Cái gốc của vấn đề là HTC đã thất bại toàn diện ở cả phân khúc cao cấp, trung cấp và giá rẻ. Ở phân khúc cao cấp, Apple đã có một bước đại nhảy vọt về thiết kế với iPhone 4, đưa thẩm mỹ thiết kế của iPhone lên một tầm cao mới, gần như nghiền nát Android vào thời điểm đó. Còn trong hệ sinh thái Android, Samsung đang trỗi dậy mạnh mẽ, dòng Galaxy của họ dần thay thế dòng G của HTC để trở thành ông vua Android mới. Samsung áp dụng chiến lược hai mũi nhọn, dòng S nhắm đến phân khúc thời trang và giới trẻ, còn dòng Note tập trung vào màn hình lớn và nhóm khách hàng doanh nghiệp. Đặc biệt, với sự ra mắt của Galaxy S3 và iPhone 5, HTC bị giật mất 60% thị phần. Phải biết rằng, cả hai mẫu điện thoại này đều đạt doanh số trên 50 triệu chiếc.
Vậy còn HTC, để đối phó, hãng tung ra dòng One, với hy vọng One X sẽ giúp lật ngược tình thế, nhưng kết quả lại khiến HTC muốn khóc cũng không được. Còn chip NVIDIA Tegra 3 trong One X bị quá nhiệt nghiêm trọng, giao diện UI không theo kịp xu hướng, lo sợ bị Samsung cắt nguồn cung màn hình AMOLED nên phải chuyển sang LCD, nhưng lại gặp lỗi màn hình ám vàng. Nhìn chung, HTC One X chẳng khác gì đàn em yếu ớt khi đứng cạnh iPhone 5 và Galaxy S3. Điều khiến HTC càng đau đầu hơn là phía trước bị Apple và Samsung chặn đường, phía sau lại bị các hãng điện thoại Trung Quốc như Xiaomi, Meizu đuổi theo sát nút. Trong những năm HTC còn là ông hoàng Android, công ty chủ yếu tập trung vào thị trường quốc tế. Mãi đến năm 2010, HTC mới bắt đầu chú ý đến thị trường Trung Quốc đại lục. Nhưng lúc này, thị trường đã không còn chỗ cho họ. Tứ đại gia Trung Quốc, ZTE, Huawei, Lenovo, Compaq đang phất lên mạnh mẽ nhờ các hợp đồng với nhà mạng. Dòng MX của Meizu cũng thu hút được lượng lớn fan trung thành. Còn Xiaomi thì phá đảo thị trường với mức giá 1.999 nhân dân tệ. Còn HTC thì sao? UI không bằng Meizu, giá không cạnh tranh bằng Xiaomi, hệ thống phân phối không bằng tứ đại gia. Ở Trung Quốc, HTC chẳng có gì ngoài sự kiêu ngạo. Thực tế, chính sự kiêu ngạo này đã đẩy nhanh sự suy tàn của HTC. Vậy HTC đã tự hủy như thế nào? Hãy theo dõi kỳ tiếp theo. Sự sụp đổ của HTC bắt đầu từ sự kiêu ngạo. Nguyên nhân lớn nhất dẫn đến sự suy tàn của HTC chính là sự kiêu ngạo trước sự trỗi dậy của Xiaomi và Trung Hoa Compaq Lenovo. HTC luôn giả vờ như mình rất nỗ lực nhưng lại không đạt được kết quả nào. Để thâm nhập thị trường Trung Quốc thuận lợi, HTC đã chọn mô hình điện thoại hợp đồng. Vì sao lại chọn mô hình này? Bởi sự trỗi dậy của HTC tại Mỹ chính là nhờ vào sự hỗ trợ của các nhà mạng. Hơn nữa, vào khoảng năm 2012, mô hình này thực sự rất phổ biến tại Trung Quốc. Nhưng thời kỳ của nó khi đó sắp kết thúc. Trong khi mô hình bán hàng trực tuyến của Xiaomi đang dần chiếm ưu thế, HTC vẫn muốn dùng mô hình hợp đồng để vào thị trường Trung Quốc. Rõ ràng là họ chưa làm nghiên cứu thị trường một cách đầy đủ. Mặt khác, HTC đã bỏ ra số tiền lớn để mời các ngôi sao như nhóm nhạc Mede và Vương Lực Hoành làm đại diện thương hiệu. Nhưng theo lời kể của các nhân viên đã nghỉ việc, ban lãnh đạo HTC hoàn toàn không hiểu văn hóa Trung Quốc và cũng không muốn tiếp xúc với người dùng. Các kế hoạch thị trường do nhân viên Trung Quốc đề xuất thường bị phớt lờ. Quan trọng hơn, những chiếc điện thoại HTC cung cấp cho thị trường Trung Quốc lại là bản bị cắt giảm tính năng. Ví dụ, HTC One X bản quốc tế có NFC và bộ nhớ 32GB, nhưng khi bán tại Trung Quốc, NFC bị loại bỏ và dung lượng bộ nhớ bị giảm xuống một nửa, không chỉ có một lần, mà tình trạng này xảy ra nhiều lần. Tất cả những điều này cho thấy HTC chưa thực sự dành tâm huyết cho thị trường Trung Quốc. Một nguyên tắc đơn giản là nếu một thương hiệu không quan tâm đến người dùng, thì người dùng cũng sẽ không đặt kỳ vọng vào sản phẩm. Cuối cùng, thương hiệu sẽ mất đi sức cạnh tranh trên thị trường. HTC đã rơi vào vòng lặp tiêu cực này. Sau đó, Samsung cũng rơi vào vòng lặp tương tự. Hai ngọn đuốc sáng của Android lại cùng rơi xuống một cái hố. Nhưng đó là câu chuyện của Samsung. Chúng ta sẽ bàn sâu hơn trong video về hãng này. HTC không thể chiếm lĩnh thị trường Trung Quốc, mà ở thị trường quốc tế cũng không làm nên chuyện. Họ từng chi 12 triệu đô la Mỹ để mời người sắt làm đại diện, nhưng kết quả không mang lại hiệu quả thực tế, thậm chí còn bị cư dân mạng châm biếm là dùng tiền công để theo đuổi thần tượng. Cả năm 2013, thị phần HTC giảm xuống dưới 2%, rơi khỏi top 10 thương hiệu điện thoại hàng đầu. Từ ánh sáng của Android đến bờ vực bị loại khỏi cuộc chơi, tất cả chỉ diễn ra trong chưa đầy 2 năm. Cùng lúc đó, ban lãnh đạo HTC xảy ra làn sóng nghỉ việc hàng loạt và hầu hết những người rời đi đều gia nhập các đối thủ cạnh tranh. Tòa tháp HTC khi đó đang đứng trước nguy cơ sụp đổ. Về sản phẩm, HTC thực sự đã có một số mẫu điện thoại khá tốt, nhưng hầu hết đều gây tranh cãi. HTC One, hay còn gọi là M7, với thiết kế thân kim loại nguyên khối 3 phần, thực sự rất ấn tượng, đến mức sau này bị Led TV, Samsung và nhiều hãng khác học theo. Tuy nhiên, mẫu điện thoại này lại có một nhược điểm chí mạng, camera chỉ có 4 megapixel, trong khi đó, vào thời điểm ấy, camera của Samsung S4 đã đạt 13 megapixel, iPhone 5 cũng có 8 megapixel, còn HTC vẫn dùng 4 megapixel, đúng là xem thường người tiêu dùng. Phiên bản nội địa của M7 chỉ sau chưa đầy nửa năm đã giảm giá xuống dưới 3.000 tệ. Sau đó, HTC ra mắt New One, tức là M8, tiếp tục sử dụng thiết kế kim loại nguyên khối như M7, nhưng các góc cạnh được bo tròn hơn. Tuy nhiên, camera vẫn giữ nguyên 4 megapixel, đối thủ chính của M8 vào thời điểm đó là Samsung S4, và giữa hai sản phẩm này, hầu hết người dùng đều chọn Samsung. Tiếp đó, HTC ra mắt M9, nhưng không có nhiều thay đổi so với M7 và M8, khiến HTC mất hoàn toàn khả năng cạnh tranh. Bước sang năm 2015, smartphone đã bước sang năm thứ 8, và ngọn đuốc Android HTC đã hoàn toàn rơi vào nhóm các thương hiệu không đáng kể. Sự chú ý của người dùng lúc này đã chuyển sang iPhone, Samsung, Xiaomi và Huawei. Cuối năm đó, HTC ra mắt A9, nhưng do thiết kế quả giống iPhone nên bị chỉ trích nặng nề. Lúc này, HTC cũng nhận ra rằng họ không còn khả năng cứu vãn thị phần smartphone, nên quyết định chuyển hướng sang thị trường VR, với hy vọng đặt cược vào tương lai, nhưng thực tế rất khắc nghiệt. Ngành VR dù có tiềm năng, cũng không thể lớn bằng ngành
ngành smartphone. Trong 3 năm tiếp theo, doanh thu của HTC giảm hơn 20% mỗi năm. Đến năm 2017, mối quan hệ giữa HTC và Google cũng đi đến hồi kết. Google đã chi 1,1 tỷ đô la Mỹ để mua lại bộ phận gia công smartphone của HTC, chấm dứt hoàn toàn mối liên hệ giữa hai bên. Từ đó, điện thoại Google không còn liên quan đến HTC nữa. Trong phần mở đầu của Lãng Chiều Chi Điểm, Mo Quân viết, những công ty đứng trên đỉnh của làn sóng, ngay cả khi không làm gì, cũng sẽ được làn sóng đẩy lên cao hơn nữa. HTC chính là chú lợn trên đỉnh gió, nhờ làn sóng smartphone mà trở thành ngọn đuốc Android, nhưng sự phát triển sau này của HTC lại chứng minh một câu nói khác, tiền kiếm được nhờ may mắn, sẽ mất đi vì thực lực. HTC có thực lực không? Đương nhiên là có, nhưng phần lớn đến từ năng lực sản xuất gia công, chứ không phải từ khả năng vận hành thương hiệu thực sự. Sự trỗi dậy của HTC phụ thuộc vào may mắn nhiều hơn là thực lực, nhưng họ lại nhầm lẫn điều đó, dẫn đến sự tự tin mù quáng, và cuối cùng là lao dốc không phanh. Trong khi đó, Samsung, Apple, Xiaomi là những công ty có thực lực lớn hơn may mắn, họ dựa vào may mắn để bay lên, nhưng chính thực lực mới giúp họ bay xa hơn. Hưng cũng đột ngột, Suy cũng bất ngờ, sự trỗi dậy và sụp đổ của HTC dường như đã được định sẵn từ trong chính DNA của họ. Mình là Tùng Dũ, đừng quên nhấn theo dõi để cùng khám phá những câu chuyện công nghệ hay ho và độc đáo nhé.